Donc on va voir en ce début de matinée un cours sur ischémie mésentérique. Les diapositives sont en anglais, je ne les ai pas traduites mais je parle en français. Buổi sáng nay chúng ta sẽ học về chủ đề là nhồi máu mạch treo và chẩn đoán. Slide này sẽ là tiếng Anh nhưng mà thầy vẫn sẽ Donc les objectifs du cours, c'est de savoir reconnaître l'ischémie mésentérique et de savoir comment la prendre en charge. Hôm nay chúng ta sẽ học về hai cái chủ điểm. Thứ nhất là biết về cái bệnh học của cái nhồi máu mạch treo và làm sao để chẩn đoán được bệnh. Alors, l'ischémie mésentérique, c'est rare, c'est une admission aux urgences pour 1000 entrées. Cái bệnh này là một cái bệnh hiếm gặp và là một cái cấp cứu bụng. C'est grave parce que la mortalité c'est entre 50 et 70% des malades qui vont mourir. Cái bệnh này thì là một cái bệnh tiên lượng khá là nặng bởi vì tỷ lệ tử vong có thể đến từ 50 đến 69%. Les symptômes, les signes cliniques ne sont pas très spécifiques, c'est des douleurs abdominales, souvent périombilicales, et pas grand-chose à l'examen clinique. Cái triệu chứng lâm sàng thì mơ hồ và không đặc hiệu cho cái bệnh nhồi máu mạch treo. Il n'y a pas de test de laboratoire spécifique, comme par exemple pour un infarctus du myocarde et la troponine, là il n'y a rien. On n'a pas de test spécifique. Và không có cái test nào đặc hiệu để chẩn đoán nhồi máu mạch treo. Donc en fait l'histoire de la maladie, ça commence par un défaut d'apport vasculaire. Đầu tiên là có về cái bệnh học thì đầu tiên là sẽ có tổn thương ở phổi thành mạch, qui va entraîner une ischémie du tissu, sau đó là cái nhồi máu của mô, puis une nécrose locale, sau đó thì cái mô nhồi máu sẽ hoại tử. Parce que quand il y a une nécrose, il y a le relargage de toxines, il va y avoir une défaillance d'organes et la mort. Và cái mô hoại tử thì sẽ tiết ra các cái chất độc, cái toxin ấy, và sẽ là dẫn tới cái suy cơ quan và cuối cùng là dẫn đến tử vong. Alors la première cause de très loin, vous voyez, c'est à peu près plus de 70% des cas, c'est les causes artérielles. Ça représente soit à cause d'une embolie, soit à cause d'une thrombose. Ở đây thì là ông có nói là chủ yếu là cái nhồi máu động mạch. Thì trong nhồi máu động mạch thì có 20 đến 35% là cái thrombus, còn 40 đến 50% là cái emboli, tức là một cái emboli thì mình có nghĩa là dịch là cái thuyên tắc từ một cái chỗ khác đến một cái thrombus, tức là ở ngay vị trí, tức là cái nguyên nhân ở ngay ở chỗ thành mạch này. Et comme ce sont des malades qui sont à risque de maladies cardiovasculaires, ce sont souvent des hommes au-delà de 50 ans. Các cái yếu tố nguy cơ là các cái về cái bệnh tim mạch và thường là các cái người thường gặp ở các cái đàn ông và lớn tuổi. La deuxième cause, c'est la thrombose de la veine mésentérique supérieure. Ça représente 15% des malades, donc c'est plus rare. Và cái nguyên nhân thứ hai là của cái nhồi máu tĩnh mạch, thì là cái này gặp tỷ lệ tử vong ít hơn của 15%. Et les causes, c'est soit un déficit de la coagulation, soit lié à des tumeurs, des syndromes myéloprolifératifs ou à une cirrhose. Đây là ông ấy có cái liệt kê các cái nguyên nhân ví dụ như là nhiễm trùng này, rồi thì nhân nguyên phát có thể là do nhiễm trùng, hoạt hóa cái antithrombin 3 hoặc là thứ phát do ung thư, rồi các cái hội chứng rồi xơ gan. Et comme il y a pas mal de troubles de la coagulation, c'est plutôt des femmes jeunes. Cái này hay gặp hơn là ở những người phụ nữ trẻ. Et la dernière cause, c'est ce qu'on appelle les momies ou non-occlusive mesenteric ischemia, c'est que 5 à 10%. Cái này là gặp ở cái nhồi máu mạch treo mà không có tắc ruột, từ 5 đến 10%. En fait, c'est lié à une vasoconstriction du vaisseau mésentérique qui se rétrécit de diamètre, soit parce qu'il y a un choc et donc il y a une vasoconstriction réflexe, soit parce qu'il y a de la cocaïne par exemple. Cái này thì thực ra nó không phải là nhồi máu thực sự, mà nó là, để ông nói là một cái co thắt mạch do tình trạng sốc hoặc là dùng cocaïne thì nó gây co thắt mạch. Donc ce malade-là, on va le retrouver en unité de soins intensifs, et en fait c'est parce qu'il est en choc le plus souvent qu'il va faire cette forme d'ischémie. Cái này thì là cái nguyên nhân thiếu máu mà không phải do tắc mạch, mà đây là do những mạch nó bị co thắt. Trong cái co thắt đấy thì có thể là cái sốc, trong trường hợp sốc mất máu là khi là co thắt mạch gây ra cái nhồi máu. Donc comment on fait le diagnostic? L'examen clinique et les tests de laboratoire ne sont pas très bons.
Làm sao để chuẩn đoán thì cái lâm sàng này nó không lâm sàng bằng cái test thì nó không có dấu hiệu lắm. Donc à chaque fois, je vous ai mis ce qui était très important à savoir et puis ce qui était possible de savoir en plus. Mais c'est ça qu'il faut retenir absolument et ça éventuellement si vous voulez en savoir plus. Những cái điểm chính là cái màu đỏ là những cái điểm mà mình cần phải lưu ý và cái ở dưới là cái màu trắng là phụ thêm. Très important à savoir, c'est qu'il n'y a pas de marqueur dans le sang spécifique. Nhất là ông ấy nhấn mạnh là không có cái xét nghiệm ở về xét nghiệm huyết thanh nào mà đặc hiệu cho người ung thư. Et que les lactates peuvent être normaux chez la moitié des malades. Và cái lactate thì là cái nguyên nhân cái độc cái toxic là nguyên nhân gây tử vong trong 50% các trường hợp. Alors, cái lactate thì là sẽ xét nghiệm sẽ bình thường trong 50% trường hợp. On peut avoir une douleur abdominale, elle est quasiment constante, elle est brutale, souvent périombilicale et très importante. Nhất là triệu chứng nhất là cái đau bụng. Et quand il y a une histoire de perte de poids, de douleur abdominale postprandiale, chez un malade qui est athéromateux, il faut penser qu'il y a une forme d'ischémie chronique, dont je ne parlerai pas, qui est sous-jacente. Vous comprenez? En fait, il y a des malades qui ont des rétrécissements des vaisseaux mésentériques chroniques, et puis un jour ça se bouche. Mais quand c'est rétréci de façon chronique, c'est des gens qui ont des douleurs abdominales chroniques et une perte de poids souvent. Et donc, trong cái thiếu máu mạch trong mãn tính mà có cái con thách mạch mãn tính thì là bệnh nhân sẽ có đau bụng mãn tính và kèm theo là sụt cân. Alors le deuxième point très important, c'est qu'il faut faire un scanner. C'est le point, enfin c'est l'imagerie diagnostique la plus importante et la plus performante. Và cái điều chú ý thứ hai là cái CT của mình là cái phương tiện chẩn đoán chính trong cái bệnh. C'est recommandé par toutes les sociétés savantes. Il faut le faire aussi vite que possible, avec un temps sans injection artérielle portale. Và cái protocol chụp cái bệnh nhồi máu mạch treo này thì mình chụp 3 kỳ trước tiêm thì động mạch và kỳ tĩnh mạch cường. Et il ne faut pas donner de produit de contraste oral. Hein. C'est sans produit de contraste oral. On ne fait pas boire un produit de contraste. On ne fait pas boire un produit de contraste. Que intraveineux produit. Và cái này là mình không có dùng uống mà mình dùng tiêm thì thuốc cản quang. Alors comment je diagnostique la maladie en radiologie? Làm sao mình chẩn đoán ở trên này? J'ai des signes vasculaires sur les vaisseaux et des signes sur l'intestin. Sẽ có những cái dấu hiệu của mạch và những cái dấu hiệu của ruột. Donc on va voir successivement tous ces signes pour que vous sachiez les reconnaître. Và trên bảng này ông có liệt kê tất cả những cái dấu hiệu mà mình sẽ cần phải tìm kiếm trong cái bệnh nhồi máu mạch treo. Et on va commencer par les signes vasculaires. Đầu tiên thì chúng mình bắt đầu với cả các cái dấu hiệu của mạch. Donc, on va d'abord regarder les artères. Chúng ta sẽ nhìn đầu tiên vào cái động mạch. Et on va chercher une thrombose ou des emboles. Và tìm kiếm cái thrombus hoặc là cái embolus. Donc, un thrombus ou une embolie, c'est un défect dans la lumière. Ici, par exemple, de l'artère mésentérique supérieure, il y a deux petits défects. Như là chúng ta sẽ tìm kiếm những cái defect là cái khuyết thuốc ở trong động mạch, và như trên ví dụ này là có hai cái điểm khuyết thuốc ở động mạch vào trên. Quand le défect est au niveau de l'ostium, c'est plutôt une thrombose. Quand c'est quelques centimètres après, c'est plutôt des emboles. Thì ông ấy nói là nếu mà nó cái mức khuyết thuốc này mà nó nằm ở gốc động mạch thì thường sẽ là cái thrombus, còn nếu mà nó nằm ở cái đoạn xa hơn khoảng vài cm thì thường nó là cái embolus. Et quand c'est spontanément hyperdense, c'est très récent. Le thrombus est très récent. Hyperdense, ça veut dire plus dense, 60, 70 minutes en suite, quelque chose de dense. Cái thrombus này thì thường là nó sẽ có những cái tăng tỷ trọng tự nhiên 50-60. Donc il faut faire des reconstructions sagittales parce que c'est plus facile que sur les coupes axiales. Và khi mà cái dựng hình trên cái mặt phẳng sagittal này thì nó sẽ phát hiện hơn là trên mặt phẳng axial. Par contre, les reconstructions VRT, 3D, là ça sert pas à grand chose, c'est le même malade. Vous voyez qu'ici c'est pas complètement occlu alors que là ça apparaît complètement occlu. Và khi mà mình dựng hình mạch 3D lên thì mình có thấy khuyết ở cái động mạch vào trên, và cái này thì nó tương ứng với cả cái hình tên chỉ trên hình CD thường này. Thì hình dựng mạch 3D lên cái tương ứng với hình khuyết thì động mạch vào trên.
Quand c'est une thrombose d'une veine, eh bien, il n'y a pas de flux dans le système porte au temps portal. Nếu mà ở cái nhồi máu của tĩnh mạch ấy, thì là mình sẽ không nhìn thấy được cái tín hiệu của thuốc ở trong tĩnh mạch cửa. Cái thì tĩnh mạch cửa thì nó phải lấp đầy thuốc, ở đây là nó chống tín hiệu. Donc là, c'est une thrombose de l'ensemble du système porte sur une anomalie congénitale de la coagulation. Đây là cái huyết khối rất là lớn và nó ở thân trung tĩnh mạch cửa, xong nó lan vào cả tĩnh mạch gan. Et si c'est une momie, vous savez, les non-obstructives mésentériques ischémia, là, le diagnostic est plus difficile parce que c'est simplement une vasoconstriction des vaisseaux et il n'y a pas de vaisseaux bouchés. Tiếp theo thì chúng ta nói cái dấu hiệu của cái dấu hiệu về mạch trong cái bệnh nhồi máu nhưng mà không có tắc ruột. Bình thường cái nhồi máu mà không có tắc mạch thì cái này tương đối là khó chẩn đoán. Donc c'est le contexte de malade de réanimation en état de choc qui va vous aider. Và cái dữ kiện lâm sàng thì sẽ giúp rất là nhiều cho mình trong việc chẩn đoán, ví dụ như là có sốc. Et ce que vous allez voir, c'est les signes de choc qu'on a déjà vu pour le traumatisme, les vaisseaux qui sont petits, la veine cave toute plate et les autres signes de choc. Trong cái bệnh cảnh sốc thì là cái động mạch nó bị co thắt rất là nhỏ. Và có cả cái kèm theo là cái xẹp của tĩnh mạch chủ dưới. On va passer aussi sur l'intestin lui-même maintenant. Quelles anomalies on voit sur l'intestin, sur la paroi du tube digestif. Và bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào cái dấu hiệu của ruột, tức là cái đang nói về cái dấu hiệu dày thành ruột. Quand la paroi s'épaissit, elle devient plus épaisse, comme ça. Rappelez de l'aspect ion cible, comme ça, ou comme ça. C'est plutôt de bons pronostics. Và khi chúng ta nhìn thấy các cái dấu hiệu của dày thành ruột trong những cảnh thiếu máu thì là rất là gợi ý cho chẩn đoán. Et ça indique qu'il n'y a pas de nécrose de la paroi. Cái hình đầu tiên, cái hình ảnh đầu tiên bên tay trái, tức là cái dày thành ruột mà không có hoại tử. Et vous vous rappelez, on avait dit hier, une paroi épaisse c'est plus de 3 mm. Et c'est plus fréquent cette forme-là sur les formes veineuses, les thromboses veineuses. Và cái dày thành ruột mình chẩn đoán khi mà thành ruột dày trên 3 mm và thường gặp nhất trong cái bệnh cảnh là nhồi máu tĩnh mạch. On peut avoir un amincissement au contraire de la paroi qui devient très très fine. Và trường hợp tiếp theo chúng ta nhìn vào đây là cái trường hợp mà không có dày thành ruột nhưng mà cái thành ruột ở đây lại rất là mỏng. Ça c'est plus fréquent en cas de cause artérielle, d'obstruction artérielle. Và cái thành ruột nó mỏng như này thì là bệnh cảnh lại thường gặp trong cái nhồi máu động mạch hơn. Et parfois c'est difficile de même voir la paroi parce qu'elle est tellement fine, on ne sait pas très bien si elle existe encore. Et c'est qu'elle est trop fine. Chúng ta vẫn có thể phát hiện được cái thành ruột nhưng mà tuy rằng nó rất là mỏng. Après, la paroi elle peut être spontanément hyperdense, on l'a déjà dit, vous savez, c'est lié à des hémorragies dans la paroi. Cet aspect hyperdense là, nécessaire, il faut la regarder sur la phase sans injection, parce qu'après injection, ça disparaît. Sans, puis après injection, vous voyez, on voit plus cet aspect hyperdense de la paroi. Và đây là chúng ta có một cái phim trước tiêm và một phim sau tiêm. Thì ông ấy nhấn mạnh là mình phải quan sát cả cái phim trước tiêm nữa, bởi vì có cái tăng tỉ trọng tự nhiên của cái chảy máu thành ruột mà mình sẽ phát hiện ở trên phim trước tiêm và phim sau tiêm thì nó sẽ bị biến mất đi, nó bị nhòa, không nhìn thấy được. Donc n'oubliez pas de regarder sans injection. Ça, c'est des signes de petites hémorragies dans la paroi abdominale du tube digestif. Rappelez-vous, après injection, ça disparaît cet aspect. Oui. Đấy là ông giải thích là các cái vi chảy máu ở trong thành ruột nó gây tăng tỉ trọng tự nhiên trước tiêm và cái sau tiêm thì mình không thể nào mình phát hiện được vì các cái thành ruột khác nó sẽ ngấm thuốc. On peut avoir un aspect d'hyperrehaussement de la paroi. Le muscle de la paroi se rehausse plus que le muscle de la paroi abdominale. Ici, vous voyez, c'est plus plan que le muscle de la paroi, donc on dit que la paroi est blanche. Ça, c'est un hyperrehaussement paradoxal. Và trường hợp tiếp theo đây là mình nhìn thấy cái thành ruột nó dày kèm theo là cái tăng tỉ trọng của thành ruột lớn hơn cả cơ thể bụng. C'est lié là encore à une reperfusion après l'occlusion. Donc il y a eu un spasme, ça s'est réouvert. Et là, on a une prise de contraste majeure. Ça se voit surtout dans les formes de choc, d'abdominal de choc.
Và cái nhóm cái này là cái triệu chứng ở trong cái bệnh cảnh của sốc. Par exemple, chez ce malade, vous voyez, on a une prise de contraste de la surrénale, une petite veine cave. Cái này là trong cái gặp trong cái tai tê máu ở trong cái bệnh cảnh sốc. Il y a donc un choc en fait. C'est un malade de choc. Autre signe, la pneumatose, on en a déjà parlé, c'est des révisions. Vous voyez, c'est du gaz qui moule la paroi du tube digestif. Đây là cái dấu hiệu tiếp theo là mình tìm kiếm thấy các cái khí tự do ở trong hình ruột. Donc, vous vous rappelez, on avait dit, hein, ce signe isolé ne suffit pas à dire qu'il y a une nécrose, il faut qu'il y ait aussi une aéroportie, du gaz dans le système porte. Và cái này là cái hoại tử của thành ruột nhé. Thì là mình sẽ ngoài cái thành ruột ra thì mình sẽ nhìn thấy cả cái khí ở trong cái cửa. Donc ce qui est important, c'est d'avoir aussi du gaz dans le système porte comme ici. Et ça signe la nécrose. Cái dấu hiệu mà khí ở trong cái hệ cái mạch cửa thì là điển hình cho cái hoại tử của thành ruột. Donc si vous avez qu'une pneumatose, il y a 40% qui ont encore, des patients qui ont encore une paroi viable. Par contre, s'il y a pneumatose plus aéroportie, 90% de nécrose. 40% bệnh nhân có cái khí thì sẽ khí ở thành ruột. En fait, vous pouvez avoir une pneumatose sans nécrose. De l'air dans la paroi, ça ne veut pas dire qu'elle est nécrosée. Et il faut qu'il y ait de l'air dans la paroi, plus de l'air dans le système porte pour qu'on parle de nécrose, avec une bonne performance, 90% des cas de nécrose. 90% các cái bệnh nhân có hoại tử thì sẽ có là khí ở trong thành ruột, khí ở trong tĩnh mạch cửa này. Khi chúng ta nhìn thấy khí ở trên cái thành ruột đấy, chúng ta bước tiếp theo chúng ta xem tìm xem có khí ở trong cái tĩnh mạch cửa hay không. Nếu như kèm theo cả khí tĩnh mạch cửa thì 90% trường là sẽ là có hoại tử ruột kèm theo. L'aspect dilaté du tube digestif, vous vous rappelez, 25 mm pour le grêle, 50 pour le côlon et 100 pour le sécom. Donc on va mesurer la dilatation, ça c'est pas normal, donc il faut absolument le noter. Đây là mình tìm cái dấu hiệu của giãn ruột thì là cái đối với ruột non thì là trên 25 mm, còn đối với cái ruột già thì là trên 30 mm, còn đối với cái trực tràng thì là manh tràng sẽ là trên 100 mm thì là giãn. Et c'est plutôt un signe de mauvais pronostic quand c'est dilaté le tube. Cái dấu hiệu gợi ý chẩn đoán càng giãn ruột thì là nguy cơ tiên lượng của bệnh nhân càng nặng. Ensuite, il y a souvent une inflammation de la graisse autour des anses qui sont ischémiées, ce qu'on appelle le fat spending, l'inflammation de la graisse autour. Đây chúng ta nhìn thấy cái dấu hiệu mà thâm nhiễm, tức là viêm của cái tổ chức mỡ ở xung quanh. Donc ça correspond à du fluide en fait, l'eau de l'inflammation dans le péritoine. Et ça a plein de noms dans la littérature, fat spending, mesenteric congestion, ComSigns, tout ça c'est la même chose. Và đây mình tìm kiếm các cái dấu hiệu của cái viêm nhiễm thì là đây là các dấu hiệu thì nó giống nhau. Ensuite, il y a parfois des atteintes d'autres organes. Ça arrive dans 50% des cas quand il y a une embolie. Et il y a des emboles dans les autres organes abdominaux ou ailleurs, dans le cerveau ou ailleurs. 50% của bệnh nhân thì là sẽ gặp cái tình trạng là emboli, tức là cái cục thuyên tắc thì ở vị trí khác hơn. Ce malade, il a une embolie, vous voyez, qu'on voit ici sur son artère mésentérique supérieure. Đây là chúng ta đang một cái ví dụ về cái emboli ở trong động mạch chân trên. Et en fait, si vous regardez, il a une lésion ischémique ici, une sur le rein, il en a une sur la rate et une autre là. Và đây chúng ta còn nhìn thấy các cái vùng thiếu máu ở gan, thận và lách. Est-ce qu'il y a encore une place pour l'angiographie, la visée diagnostique, pour être sûr qu'il y a une ischémie? Cái chụp mạch xóa nền thì là cái chẩn đoán cho cái thiếu máu mạch treo. En pratique, quasiment jamais, presque jamais. On n'utilise pas l'angiographie. Gần như là chúng ta sẽ. Tức là hiện nay thì chúng ta chỉ định chụp cái DSA để chẩn đoán là cái thiếu máu hoặc là cái hẹp mạch treo chúng ta thì thực ra không còn bị chỉ định nữa trong cái chẩn đoán.
Chúng ta dùng cái phương pháp không xâm nhập rồi các cái vi tính trong khi chúng ta chuẩn đoán thay thế. Donc vous pouvez voir une embolie, par exemple comme ça, mais normalement on la voit très bien en scanner. Và ông ấy nói là chúng ta nhìn thấy cái emboli ở trên cái trục mạch kia, nhưng mà trên scanner thì trên cái CT chúng ta cũng nhìn thấy rõ. Et en cas de momie, c'est-à-dire de forme non obstructive, eh bien vous allez avoir un aspect un petit peu de pile d'assiette, de sténose, de dilatation, un peu diffuse sur les branches de l'artère mésentérique supérieure. Và bên dưới là một cái ví dụ về cái mà nhồi máu không có tắc mạch thì là chúng ta các cái nên chỉ vào cái đoạn co thắt mạch của cái động mạch vành trên. Alors le plus important, c'est pas de décrire tous ces signes, c'est de dire quand est-ce que l'ischémie est irréversible, c'est-à-dire quand est-ce que il va falloir couper le segment, le tube digestif qui est ischémié, quand est-ce que ça peut encore se traiter médicalement. Và tiếp theo thì ông ấy nói là chúng ta cần phải phân biệt được khi nào thì nhồi máu màng trong chúng ta cần phải phẫu thuật ngoại khoa và cắt bỏ cái đoạn ruột bị nhồi máu đi, và khi nào chúng ta có thể điều trị bảo tồn. Alors en fait, il y a deux phases dans la maladie. Il y a une phase précoce qui va être réversible. Tant qu'il y a de l'ischémie mais qu'il n'y a pas de nécrose, c'est réversible. Và ông ấy nói là khi mà cái bệnh học nó ở cái giai đoạn mà có tổn thương thành mạch và có thiếu máu mô nhưng chưa có hoại tử thì lúc này chúng ta sẽ bỏ điều trị bảo tồn. Et donc après, à partir du moment où il y a une nécrose de la paroi, là c'est irréversible. Et si vous faites rien, le malade va faire une défaillance d'organes et il va mourir. Và nếu mà chuyển sang cái giai đoạn sau bắt đầu tức là có hoại tử rồi thì chúng ta bắt buộc phải điều trị là ngoại khoa. Alors quels sont les signes qui permettent de dire qu'on est dans la phase réversible et les phases irréversibles? Và đâu là những cái dấu hiệu để nói rằng đây là điều trị còn phục hồi và không hồi phục nữa? Alors quand il y a une nécrose, les lactates vont s'élever dans le sang. Khi mà hoại tử thì điều trị hoại tử sẽ tiết cái lactate vào trong máu. Bon, la défaillance d'organes, c'est évidemment un signe de réversibilité, et donc vous l'avoir apparaître une insuffisance cardiaque, une défaillance rénale, etc. Và cái biểu hiện của cái tình trạng là suy tạng, suy đa cơ quan. Et il y a aussi des signes scalographiques d'apparition de cette nécrose, qui sont péjoratifs, on va dire mauvais pronostic. Và khi mà trên CT thì chúng ta có cái dấu hiệu để nói được cái hoại tử cơ quan, và đây là một cái tiên lượng rất là kém. Donc on peut séparer les signes de la maladie et puis les signes de mauvais pronostic en rouge. Donc ce qui est là, c'est des signes de la maladie, ce qui est là, c'est des signes de la phase irréversible. Ở đây chúng ta có hai cái bảng, thứ nhất là các cái dấu hiệu của thiếu máu thành ruột ở bên tay phải và cái dấu hiệu của hoại tử không hồi phục ở bên tay trái. Ở bên tay phải và bên tay trái là cái dấu hiệu của thiếu máu ruột. Donc les signes de la maladie, c'est l'occlusion du vaisseau. Nhất là cái hình khuyết thuốc ở trong động mạch. L'aspect hyperdense de la paroi. Thứ hai là cái tăng tỉ trọng tự nhiên của thành ruột. L'aspect hyperdense après injection, ce qu'on appelle la paroi blanche. Thứ hai là cái tăng tỉ trọng và cái thành ruột trở nên trắng hơn so với cơ thành bụng. Ou l'aspect épais en cible par exemple comme ça. Và cuối cùng là cái dày lên của thành ruột như là trong hình. Ce qui est par contre de mauvais pronostic, ce qui signe la phase irréversible, c'est quand il n'y a pas de rehaussement de la paroi. Alors on compare avec une anse à côté, celle-là ne se rehausse pas du tout, c'est pas normal. Còn chúng ta chuyển sang cái dấu hiệu mà thiếu máu không hồi phục, thứ nhất là có cái không ngấm thuốc vào thành ruột. Trên hình là cái hình so sánh với một cái thành ruột ngấm thuốc và mũi tên màu vàng, mà cái thành ruột không ngấm thuốc mũi tên màu vàng, mà cái thành ruột có ngấm thuốc là mũi tên màu xanh, chỉ vào so sánh. La présence de gaz dans la paroi et dans le système porte, donc une pneumatose et une aéroportie. Tiếp theo là cái dấu hiệu có cái khí ở trong thành ruột và khí ở trong cái mạch cửa. Des anses qui se dilatent. Các cái dấu hiệu về giãn các quai ruột. Et évidemment un pneumopéritoine. Và cuối cùng là có khí ở trong ổ phúc mạc. Donc si on reprend mon schéma de tout à l'heure, pour séparer la phase précoce de la phase tardive, j'ai 3 signes au scanner aussi qui vont m'aider. Để mà cuối cùng thì ông ấy tổng kết lại là để mà phân biệt những cái thiếu máu có hồi phục và thiếu máu không hồi phục cần phải điều trị ngoại khoa thì có 3 cái dấu hiệu. Donc si vous n'avez aucun
critères, pas de défaillance d'organes, pas d'augmentation des lactates et pas d'anomalie au scanner péjorative, vous êtes dans la phase précoce. Và khi mà chúng ta mà tìm kiếm mà không có các dấu hiệu của hoại tử cơ quan và suy tạng thì chúng ta nói đây là giai đoạn sớm. Et si vous en avez un seul ou plus, soit l'élévation des lactates, soit une défaillance d'organes, soit un de ces signes scanographiques, vous êtes dans la phase tardive, la late phase. Và khi mà chúng ta có cái dấu hiệu của hoại tử cơ quan, một trong các dấu hiệu của hoại tử cơ quan hoặc là suy tạng và kèm theo ba cái dấu hiệu ở trên CT, ở trên cái màu bảng màu đỏ kia, thì chúng ta nói đây là cái giai đoạn là thiếu máu thành ruột mà muộn. Donc on va s'entraîner sur deux cas pour voir si vous avez bien compris. Donc ça c'est un patient de 57 ans, un homme, qui dans un contexte post-opératoire a des douleurs abdominales. Donc il a une thrombose étendue, vous voyez ici, de son artère mésentérique supérieure. Et ici, il y a une anomalie pariétale. On va décrire comme étant une paroi noire. Vous êtes d'accord? Ouais. Donc ce malade, il a priori une phase tardive, hein, puisqu'il a une pneumatose, il a du gaz dans le système porte, et après, quel que soit le niveau de lactate, mais je crois qu'ils étaient élevés, vous voyez, j'avais dit niveau de lactate élevé, malade en réanimation parce qu'il avait une défaillance d'organes, il a tous les signes d'une phase tardive. Ở đây thì ông ấy đưa ra hai cái ca lâm sàng để chúng ta luyện tập. Cái ca thứ nhất ở bên trên là một cái trường hợp bệnh nhân nam 50 tuổi có bệnh vì đau bụng, và trên hình ảnh CT scan thì chúng ta thấy có cái huyết khối ở trên động mạch máu tràng trên và các cái dấu hiệu của cái giai đoạn nặng là có cái khí ở trong thành ruột cũng như khí ở trong tĩnh mạch thường, và trên xét nghiệm máu thì có cái lactat tăng, thì cái này là cái dấu hiệu của giai đoạn muộn của thiếu máu thành ruột. Le patient du dessous, c'est une femme de 43 ans qui a une thrombose de la veine mésentérique supérieure, pas de défaillance d'organes, les lactates sont normaux. Cái trường hợp thứ hai là một cái bệnh nhân nữ 43 tuổi vào viện thì chụp CT lên thì phát hiện cũng có cái huyết khối động mạch máu trong tĩnh mạch, ở tĩnh mạch, và bệnh nhân này thì không có lactat tăng trong máu và không có suy đa cơ quan. La paroi est plutôt épaisse, donc ça c'est plutôt bon pronostic, sans pneumatose, sans aéroportie. Ở bệnh nhân này thì chỉ có cái dấu hiệu là dày lên của thành ruột mà không có các cái dấu hiệu của khí hoại tử. Mais cette anse-là est un peu dilatée, comme celle-là. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn quan sát được cái dấu hiệu của giãn các cái quai ruột non. Donc en fait ici je sais pas trop, j'ai un seul critère péjoratif, la dilatation, donc je vais suspecter une phase tardive quand même, parce que j'ai un critère positif. Ông ấy nói là tuy là cái trường hợp này là không có lactat tăng, không có suy đa cơ quan, nhưng mà chúng ta nhìn thấy dấu hiệu giãn thành ruột này thì chúng ta vẫn có, tức là có một trong các cái dấu hiệu nặng thì chúng ta vẫn phải nói đây là cái giai đoạn muộn của thiếu máu ruột. Donc comment on traite les ischémies mésentériques? Eh bien, il faut travailler entre gastro-entérologue, chirurgien et radiologue. Và cái này để mà kiểm soát tốt cái bệnh nhân thì cần phải có cái sự phối hợp đa ngành từ các bác sĩ tiêu hóa, người phẫu thuật và chẩn đoán ngành. Donc il y a trois éléments importants: le traitement médical, la revascularisation radiologie interventionnelle et la résection. Có ba cái điều trị quan trọng. Thứ nhất là điều trị về sử dụng thuốc nội khoa, thứ hai là cái can thiệp mạch, và cuối cùng là cái phẫu thuật cắt ruột. Donc vous vous rappelez, on a à peu près, on a une phase précoce, une phase tardive, et en gros, entre la phase précoce et la phase tardive, il y a 6 heures. Và cái diễn biến của cái thiếu máu ruột thì là từ cái giai đoạn sớm đến giai đoạn muộn thì khoảng 6 giờ. Donc pour traiter l'occlusion vasculaire, on va mettre de l'héparine. Để mà điều trị các cái đầu tiên mà chỉ có cái tắc mạch không thì mình sẽ điều trị cái heparin. On va mettre de l'oxygène, on va perfuser le malade pour essayer de revasculariser le tube digestif. Chuyển sang cái giai đoạn mà có cái tổn thương cơ quan hay mà có cái giảm thiếu máu thì là mình sẽ
luôn là mình sẽ bù tuần hoàn. Et pour éviter l'infection locale, on va mettre des antibiotiques. Và khi mà có cái viêm ruột và có cái biểu hiện viêm ấy, thì là mình sẽ dùng kháng sinh đường uống hoặc là đường tiêm. Donc ça c'est le traitement médical. Cái này là tức là trong giai đoạn sớm đấy, thì là mình cái này là điều trị về thuốc. Le deuxième pilier, c'est la revascularisation par voie de radiologie interventionnelle. Điều trị thứ hai là cái tái thông của mạch, thì là được điều trị bởi bác sĩ Việt Quang can thiệp. Alors, c'est surtout pour l'occlusion artérielle que l'endovasculaire semble apporter de nombreux avantages. Cái này thì là thường là mình sẽ tái thông cho các cái động mạch này. Donc ça, c'est une revue de la littérature qui compare avec ou sans radiologie interventionnelle le taux de résection de tubes et la mortalité globale des malades. Vous n'avez pas compris? Je recommence. C'est une revue qui a colligé, rassemblé toutes les études de radiologie interventionnelle sur le sujet. Et ils ont regardé si on fait de la radiologie interventionnelle ou si on n'en fait pas. Et en fait, il y a un avantage à faire de la radiologie interventionnelle parce qu'il y a moins de résection du grêle et moins de mortalité. Và người ta đã tiến hành các cái nghiên cứu đa trung tâm để so sánh giữa cái bệnh nhân mà được can thiệp tái thông và không được can thiệp tái thông, thì thấy là cái tỷ lệ mà phải cắt ruột và cái tỷ lệ chết ấy, thì nó sẽ ở cái nhóm mà được can thiệp mạch thì là tốt hơn, được giảm đi. Donc l'objectif en fait c'est d'éviter la résection du grêle parce que cette résection elle peut être très étendue avec beaucoup de grêle réséqué. Oui, en fait le but de la radiologie interventionnelle c'est de réouvrir le vaisseau pour éviter qu'on aille à la chirurgie parce qu'en chirurgie ils vont couper tous les vaisseaux, tout le tube digestif malade. Cái tái thông mạch này thì sẽ tránh cho bệnh nhân phải có cái phẫu thuật cắt đoạn ruột, bởi vì là ta biết là nhồi máu màng treo này thì là cái đoạn ruột mà phải cắt bỏ thì rất là dài. Le seul problème c'est que en fait seulement 24% des cas au maximum ont accès à la radiologie interventionnelle parce qu'il faut arriver dans la phase précoce et pas dans la phase tardive. Autrement c'est trop tard, il faut que ce soit le chirurgien qui intervienne. Và tuy nhiên thì chỉ có 24% các trường hợp là được điều trị cái tái thông mạch này, bởi vì là thường là bệnh nhân đến ở cái giai đoạn muộn rồi thì là phải cắt. Vous pouvez faire de la thrombectomie, de la thromboaspiration, du stenting, ou simplement avec le microcathéter ou votre microguide, aller en fait perforer simplement le thrombus pour le fragmenter et ensuite vous essayez de l'aspirer. Và trong cái điều trị tái thông thì là mình sẽ sử dụng các cái catheter, mình luồn vào, mình phá cái cục máu đông và mình lấy nó đi. Ça marche bien. Ça marche bien parce que le taux de succès c'est 87%. Và cái điều trị thành công thì lên tới 87%. Mais il faut absolument retenir, c'est très important, que la radiologie interventionnelle c'est que dans la phase précoce. S'il y a une nécrose de la paroi, c'est trop tard, il faut appeler le chirurgien. Nhưng mà mình phải nhớ rằng là cái điều trị can thiệp mạch của mình thì là phải ở trong cái giai đoạn sớm, chứ còn cái giai đoạn muộn mà có hoại tử rồi thì mình bắt buộc phải chuyển cho ngoại khoa người ta phẫu thuật. Pour résumer, donc il faut faire le diagnostic au scanner. Và cuối cùng thì tổng kết lại là cái chẩn đoán của cái nhồi máu ruột này là chẩn đoán của CT. Ensuite, est-ce que c'est une phase précoce ou une phase tardive? Sau đó thì mình sẽ chẩn đoán, đầu tiên là mình sẽ chẩn đoán là cái giai đoạn sớm hay là giai đoạn muộn. Donc rappelez-vous, il faut chercher une défaillance d'organes, un taux de lactate élevé, ou alors des images anormales au scanner. Đầu tiên thì chúng ta sẽ giai đoạn sớm hay muộn thì chúng ta có 3 dấu hiệu là suy cơ quan rồi cái tăng lactat tắc máu và cái triệu chứng hình ảnh của cái hoại tử ruột là có cái. Et c'est très important de noter sur votre compte rendu s'il y a une dilatation du tube, une pneumatose et du gaz dans le système porte, ou alors un défaut de rehaussement de la paroi. Tout ça, c'est des signes d'ischémie tardive.
Và chúng ta luôn luôn phải nhớ rằng là có 3 dấu hiệu ở trên hình ảnh để nói rằng đây là cái giai đoạn muộn của cái thiếu máu ruột. Thứ nhất là giãn thành ruột này, rồi có khí thành ruột và có khí ở tĩnh mạch cửa, cuối cùng là cái không ngấm thuốc vào thành ruột. Si vous avez un seul de ces signes, c'est une phase tardive. Si vous n'en avez aucun, c'est une phase précoce. Nếu chúng ta có một trong 3 cái dấu hiệu này thì chúng ta nói đây là cái giai đoạn muộn. Còn nếu mà chúng ta không có dấu hiệu nào thì chúng ta mới khẳng định đây là giai đoạn sớm. Donc il n'y a aucun critère, il faut faire un traitement médical et tenter une revascularisation en radiologie interventionnelle. Và nếu mà trong cái giai đoạn sớm thì chúng ta sẽ có điều trị thuốc hoặc là sử dụng can thiệp nội mạch của bác sĩ chuyên ngành này. Vous avez au moins un critère, il faut envoyer le malade au chirurgien pour qu'éventuellement il soit opéré. Và nếu mà trong cái giai đoạn muộn rồi thì là điều trị sẽ là phẫu thuật cắt bỏ cái ruột hoại tử của ngoại khoa. Et donc pour conclure, rappelez-vous, il faut sauver du tube digestif pour sauver les malades. Save gut to save life. Cái này thì ông ấy nói là bảo vệ cái thành ruột, tức là bảo vệ cái sự sống của bệnh nhân. Je vous ai donné quelques références supplémentaires si ça vous intéresse, assez récentes de 2017 ou 2018. Và đây là một số các cái nghiên cứu mà có thể chúng ta sẽ quan tâm từ cái năm 2017-2018. Merci de votre attention, j'ai fini.